Hello everyone, welcome back to another lesson of Unit 7. This lesson is a reading one. Rồi, thì hôm nay bài học của mình sẽ liên quan đến một cái chủ đề rất là hay và chắc chắn là nó phải liên quan đến chủ đề chung của toàn cái unit, đó chính là chủ đề về artists và arts. Thì các bạn hôm nay sẽ được đọc một cái bài đọc có tựa đề đó chính là Grandma Graffiti. Ở đây người ta dùng chữ Granny Graffiti. Ok. Và tựa đề chung của bài đọc sẽ là Graffiti Soccer Signs. Đầu tiên thì trước khi vô cái phần chính của bài học á, các bạn hãy hình dung coi là khi mình nghĩ đến graffiti thì mình sẽ nghĩ đến cái gì? Có phải là các bạn sẽ thường hình dung tới những cái paint sprayer, đúng không? Mà người ta dùng để người ta phun những cái aerosol, những cái dạng mà gọi là sơn mà được nén ở trong cái bình khí, xong rồi người ta phun xịt lên trên tường. Tuy nhiên là graffiti có thể take many other forms. Các bạn có thể thấy nó ở rất là nhiều những cái dạng khác, miễn là nó, cái ý nghĩa chung của nó cần phải là nó trang trí ha, ở một cái hình thức gọi là sử dụng màu sắc, sử dụng color cho những cái tài sản ở nơi công cộng, public property, right? Public places. Ok, rồi bây giờ mình sẽ đi vào phần chính của bài ngày hôm nay. Task number 1. Warm up. Work in pairs. Choose one of the photos and describe it to your partner. Use the words below to help you. Some nouns are boxer, bus, cover, message, parking meter, statue, street wall, and writing. Verbs: wear, kneel, cover, and knits. Adjectives: brightly colored, patterned, và striped. Ok, thì mọi người thấy là những cái này là những cái mà mình hoàn toàn có thể đúng không mọi người, là liên tưởng đến khi mà mình nghĩ đến graffiti. Đó, graffiti thì lúc nào như thầy đã nói là nhất định là nó phải brightly colored và nó sẽ có những cái pattern, những hình thù màu sắc rất là đẹp, và nó rất là độc và lạ nữa. Đó là tùy theo cái sức sáng tạo của cái người artist, cái người nghệ sĩ. Ok, và những cái vật dụng mình có thể dùng để trang trí như là nhất định là phải ở nơi công cộng, và đó là những đồ dùng công cộng, và thông thường mọi người sẽ làm việc này lúc mà người ta không có chú ý, là secretly. Ok, rồi như vậy thì hãy cùng với người bạn học của mình, các bạn hãy nghĩ ra những cái ý tưởng cho cái câu trả lời cho phần task 1 này nhé. Chúng ta sẽ cùng nhau đi đến phần task number 2 liền ngay sau đây. Nhưng mà trước khi chúng ta đi đến phần task number 2 thì thầy nghĩ là thầy có thể giúp được cho các bạn cái câu trả lời cho cái câu hỏi là read the article và match the photos A to C with two of the artists. Ok, các bạn cùng xem nha. Chúng ta sẽ từng bước đi đến phần chính của ngày hôm nay. Photo A shows a bus with a brightly colored patterned wool cover. Okay. Photo B shows a statue of a boxer wearing a pink knitted top. And photo C shows a woman kneeling down, đó là đang quỳ gối xuống nè mấy bạn ha. Rồi, next to a parking meter. Ok, để làm gì? Để put a striped wool cover on it. Ok, great, cool. Ok, tiếp tục. So, đây là những gì mà nãy giờ mọi người đang chờ đợi đây. Task number 2, read the article and match the photos A to C with two of the artists. Thì tên của hai cái người artist là Jesse Hammonds và Magda Sack. Cái phần reading strategy cũng rất là quan trọng ha mọi người ha, nhưng mà mình sẽ chưa có đọc cái nó liền bây giờ, mà mình sẽ đọc qua cái article chung với nhau trước. Thì trong lúc mà mấy bạn đọc ở phía của mấy bạn á, khi mà xem video thì thầy cũng sẽ bật ở đây cái recording. Right, I'll play the recording and you can listen to the spoken version of the reading text on page number 91. Page number 91. Okay, make sure you have the book with you. Now let's listen to the reading passage together. Lesson 7F. Granny Graffiti. The statue of Rocky outside the Philadelphia Museum of Art is very popular with tourists who often stop to take their photo in front of it without bothering to visit the museum itself. This irritated the artist Jesse Hammonds, who knitted a bright pink jacket and put it on the statue of the boxer. On the front of the jacket, Jesse knitted the words, "Go see the art." Jesse hopes that more people will visit the gallery. This form of street art has become known as yarn bombing.
The craze is believed to have started in 2005 by Magda Sayegh in Houston, Texas. One day, Magda decided, just for fun, to knit a blue and pink cover for her shop's door handle. She loved it, and, unexpectedly, so did her customers. Pedestrians stopped outside the shop to photograph it. Motorists slowed down to take a closer look. Their reaction inspired Magda to make covers for other objects in the street, such as a stop sign, a lamppost, a parking meter, and even an entire bus, which took a whole week to complete. There are now yarn bombing groups in dozens of countries. They photograph and film their works and upload them to the internet. Jessie believes that most street art is done by men, and that yarn bombing is a more feminine activity. But not everyone approves of the new form of street art. Some people argue that covering public objects in war is vandalism and littering, but the police appear to have a relatively relaxed attitude towards yarn bombers. They might interrupt them if they see them at work in the street, but they do not often view them as criminals. Whether you see yarn bombing as a bit of fun that brightens up drab cities, or as a form of high culture with a serious message, it is a craze that is likely to continue. Ok, rồi. Như vậy các bạn đã khám phá ra được cái hình thức mới, cái the new form of street art, the new form of graffiti mà mình đang được bàn đến trong bài học này, đó chính là yarn bombing. Và như các bạn thấy trên hình, đó chính là các cái hình thức yarn bombing. Tức là thay vì sử dụng paint sprayer và aerosol thì các bạn thấy là người ta sử dụng những vật liệu ha, giống như là len để người ta làm thành cover cho những cái vật dụng công cộng hay là những cái công trình công cộng. Được ha. Rồi, thì bây giờ mình sẽ xem nào. Yêu cầu tiếp theo của mình là match the photos A to C with two of the artists. Okay. Jessie Hammond's B. Magda Sayegh A and C. Okay. Now test number 3. Let's read out the reading strategy together, shall we? Number 1. Multiple choice questions are always in the same order as the information in the text. If there is a question testing the main idea of the text or the writer's overall opinion, it will come last. The correct option will match the meaning of the text but use different words. Make sure the other options are not right or are not mentioned in the text. If you can't decide between the options, an intelligent guess is better than no answer. Thì mấy bạn thầy nghĩ là mấy bạn sẽ rất là thích cái dòng khuyên cuối cùng, đó là nếu mà không thể phân vân, đúng không? Mình phân vân quá, mình không thể quyết định trong những cái lựa chọn là nhà nào đúng á, thì đoán đi, đoán sẽ tốt hơn là không có câu trả lời. Các bạn hiểu ý ha. Rồi, câu số 1 người ta muốn nói cái gì? Câu số 1 người ta nói là cái thứ tự xuất hiện của các cái câu trong cái phần trắc nghiệm của mình á, thì lúc nào nó cũng sẽ là theo cái thứ tự của cái thông tin trong bài đọc. Cái thứ nhất, cái thứ hai đó là nếu mà có câu hỏi về main idea thì thường là nó sẽ ở cuối cùng. Được ha, nó thường là số cuối cùng. Và câu số 4, xin lỗi là câu số 3 thì đó là cái the correct option. Cái the correct option đó là cái ý chúng mà mình cần phải trả lời đó. Thì thường đó là cái cách diễn đạt câu từ nó sẽ khác với lại cái những gì mà ngôn từ mình được sử dụng ở trong cái bài đọc của mình, đọc gốc của mình. Đó, các bạn nhớ điều đó ha. Rồi, như vậy, is there a question about the main idea or the writer's overall opinion in the questions in exercise number 4? Có đó nha. Đó là question number 5. What is the writer's overall opinion of yarn bombing? Vậy thì còn các câu trả lời khác như mấy bạn thấy á, như là câu số 4 các bạn có thể bị lầm lẫn là cái usual attitude, nhưng mà ở đây không có hỏi về usual attitude của người viết, mà đây là chỉ usual nữa, không phải là overall. Thành ra là câu số 4 không phải là đáp án nha mọi người ha. Và thầy thấy là có khá nhiều bạn là sẽ lầm với lại câu số 4, không phải đâu, là câu số 5 mới là câu hỏi về ý chính, về overall opinion của người viết, của tác giả của bài. Okay, test number 4. For questions 1 to 5, circle the correct answers A to C.
Jessie Hammond's yarn bombed the statue of Rocky because. Ở đây người ta đang sử dụng yarn bomb như là một động từ luôn. Mình có yarn bombing, một cái cách nói khác là yarn storming, và người ta đang dùng yarn bombed như là một động từ luôn trong câu hỏi dành cho mình. Because she wants people to take photos of it. She thinks too many tourists come and see it, or she wants more people to go and see the paintings in the museum. Why did Magda Sayak knit a cover for the door handle of her shop? For her own amusement, to attract customers. Because someone passing the shop suggested it. And the last question is, Jessie thinks that yarn bombing is different from other forms of street art because A. Its popularity has spread via the internet. It's temporary and soon disappears. It's less masculine. Masculine là nam tính đó mọi người. Masculine là nam tính đó nha, thể hiện sự nam tính. Thì cái này người ta thấy là không thể hiện sự nam tính. Rồi các bạn còn nhớ là mình cần phải làm gì cho phần này không? Sau khi mình đọc qua bài đọc rồi, mình nắm được ý chính rồi, mình đọc qua câu hỏi rồi, thì bây giờ mình cần phải xem lại trong bài đọc của mình. Và khi mình nãy giờ mình đã đọc lướt qua bài đọc rồi thì mình sẽ nhớ được gọi là một cách nhất định ha, ở một cái mức độ nhất định, cái vị trí mà ở đâu mình có thể tìm được thông tin này. Thì đây là lúc mà mình phải quay trở lại cái bài đọc và mình tìm đúng cái đoạn mà có chứa cái thông tin liên quan để mình đọc lại một lần nữa, và cuối cùng là mình quyết định câu trả lời. Alright, so number 1, the answer is C. 2, A. And 3, C. Ở trong bài thì người ta dùng cái từ trái nghĩa của chữ masculine này là feminine, là nữ tính. Thì các bạn thấy là câu chữ người ta thay đổi một tí xíu, người ta có thể làm đơn giản hơn, người ta có thể diễn đạt theo một cách khác, chứ người ta không có nói y chang. Rồi. Question number 4. What is the police's usual attitude to yarn bombing? The answer is C. They hardly ever try to arrest yarn bombers. Ở trong bài thầy rất là thích cái cụm từ người ta sử dụng là have a relaxed attitude towards. Have a relaxed attitude towards. Họ không có nghiêm trọng về những cái người này. Những người cảnh sát họ không có nghiêm trọng về các cái yarn bombers. Number 5. The writer doesn't express a personal view. Tức là không có kèm theo cái ý kiến cá nhân của họ ha, mà chỉ là trình bày thông tin thôi, trình bày các cái cạnh khách quan của vấn đề thôi. Number 5. In paragraphs 1 and 2, underline 4 things excluding vehicles that you might find in the street. How many more items can you add to the list? Okay, rồi chúng ta sẽ cùng nhau underline some of them, right? Okay, bây giờ đầu tiên các bạn thấy là trong đoạn mỗi bạn có từ gì nè? Nhớ là mình không liệt kê vehicles nha. Ở câu đầu tiên, the statue, alright. Rồi, đoạn 2 mình có gì nè? Stop sign, lamppost, parking meter. Ok, quá tuyệt vời. Rồi, tốt lắm, mọi người đã làm rất tốt. Now, let's move on to the last task. Ok, the last task, chúng ta phải làm gì đây? Thứ nhất là chúng ta phải tham khảo. Chúng ta phải tham khảo những cái cách mà chúng ta có thể trình bày ý kiến cá nhân của mình. Ở đây người ta dùng là argue your points. Tức là đôi khi mình có thể là trình bày cái sự bất đồng ý kiến ha. Nhưng mà trong một cái cách lịch sự thì mình sẽ làm như thế nào? Thì để trình bày ý kiến cá nhân, các bạn đã có những cái cụm từ quen thuộc như là in my opinion, as I see it. Bây giờ nếu mà mình đồng ý cái quan điểm của người ta thì mình sẽ nói I agree with you. Hoặc là bây giờ mình không đồng ý hoàn toàn thì mình có thể nói I agree with you up to a point, but, nhưng mà gì đó. Còn nếu mình hoàn toàn đồng ý, mình có thể nhớ đến một cái cụm từ mình đã từng học trước đây, đó chính là I couldn't agree with you more. Ví dụ như vậy, I absolutely agree with you. Rồi, còn khi mà mình muốn, cũng như lúc nãy thầy vừa mới đề cập đó, là mình muốn đề cập cái phần ý kiến khác của mình á, thì mình có thể sử dụng như là I see your point but, rồi that may be true but. Đây là những cụm từ rất là hay, mặc dù nó rất đơn giản nhưng nó rất là hay, rất là tiện lợi nha mọi người. So I hope that you have really useful phrases that you can use in your own speech. And I hope that you will be an effective communicator. Ok, rồi bây giờ thì chúc mọi người sẽ có những cái giờ phút luyện tập thiệt là bổ ích với lại người bạn học của mình. Và video đến đây là kết thúc rồi. Bye bye mọi người.